Xin chào các bạn. Đó, nồi chả bông làm bằng tay của mình nè. Sau khi cho nước mắm vào á, bây giờ nó tánh quyện lại nè các bạn. Và cái nước mắm vô nó tự ra cái màu vàng như thế này luôn. Chả bông làm bằng tay mình làm, cái cách của mình làm rất là đơn giản các bạn. Sau khi mình giã rồi mình xào lên nó bông tơi xốp và rất là thơm. Chả bông làm bằng tay này mình ăn với lại nhiều món lắm, với xôi hoặc là với cháo, với cơm. Để có cái cách làm chả bông dễ mà mình không cần bỏ nhiều các cái gia vị, phù hợp với các bé và người già, ăn rất tốt cho sức khỏe, thì sau đây xin mời các bạn cùng vào làm với mình nha. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn cách làm chả bông bằng tay. Và đây là 1 kg thịt cốt lết. Miếng thịt này các bạn làm bằng tay thì cắt nhỏ thôi. Các bạn cắt dùm mình một miếng khổ khoảng cỡ chừng 5 phân vuông. Tại vì mình làm bằng tay cho nên mình cắt nhỏ thôi. Đó, các bạn cắt những cái miếng thịt như thế này giúp mình. Thịt này thì mình đã rửa sạch rồi, bây giờ mình sẽ cho vào nồi luôn và mình đem đi mình nấu. Đây là chả bông mình làm bằng tay để nhà ăn thôi cho nên mình cắt nhỏ như thế này. Mai mốt đây mình sẽ làm những cái chả bông mà để bán, và cái cách làm chả bông để bán nó sẽ khác hoàn toàn với chả bông mình làm ăn. Thì các bạn đăng ký kênh để đón xem những cái cách làm chả bông tiếp theo của mình nhé. Thịt mình đã cắt xong và mình cho vào nồi. Ở trong nồi mình chỉ có để thịt thôi, hoàn toàn không có bỏ một cái gì hết các bạn ha. Và mình đậy nắp lại. Mình sẽ đưa đi nấu. Các bạn để nồi thịt lên trên bếp và mình bật lửa nấu luôn. Khi bật lửa lên các bạn để nhỏ lửa giúp mình ha. Tại vì bây giờ trong nồi thịt không có nước đó, mình để nhỏ lửa thôi. Khi nào mà cái nước nó đã tiết ra rồi ấy, thì lúc đó mình sẽ tăng lửa lên. Nãy giờ mình nấu cũng được khoảng cỡ 15 phút rồi đó các bạn. Bây giờ nước nó tiết ra rồi nè, các bạn nhìn thấy không? Nè, đó, không có bỏ nước mà nó tiết nước ra như thế. Bây giờ mình tăng lửa lên. Trước khi tăng lửa, các bạn chở cái miếng thịt lên giúp mình. Mình phải trở lên, không thôi nó sẽ bị cháy ở bên dưới. Đó. Mặc dù có nước rồi nhưng mà hồi nãy miếng thịt nằm sát nồi á. Rồi các bạn đậy nắp lại và bật lửa lớn lên nấu tiếp giùm mình. Đây, nồi chả bông của mình nấu bây giờ nước đã kiệt rồi nè các bạn. Sau khi nước tiết ra nhiều thì nó sẽ kiệt. Và khi mà nó kiệt còn lại một ít như thế này thì các bạn cho nước mắm vào ha. Với 1 kg thịt thì mình bỏ 50 ml nước mắm, tầm khoảng 1/3 chén này các bạn. Và mình đong cái thìa canh, đó là 6 thìa canh các bạn. Đây mình sẽ lấy cái thìa canh mình đong cho các bạn xem. 1, 2, rồi khoảng 6 thìa canh các bạn ha. Đó, các bạn đậy nắp lại nấu tiếp giùm mình. Lửa vừa thôi các bạn ha. Nồi thịt chả bông của mình nước cũng đã cạn bớt nhiều rồi các bạn. Bây giờ mình sẽ gắp thịt ra ha. Wow, thơm lắm. Rất là thơm luôn. Mình lấy hết những cái miếng thịt ra dĩa này rồi mình sẽ đem đi giã. Nhìn màu vàng rất là ngon, màu vàng tự nhiên luôn. Đó, các bạn nhìn thấy ngon không? Đó, các bạn thấy không? Thịt sau khi mình nấu xong á, nó cũng không phải là nấu kiệt mà nó còn lại một chút nước nè các bạn. Và với 1 kg thịt thì mình sẽ cho vào đây 1 thìa canh đường. Đây các bạn. Và tiếp theo mình sẽ cho 1 thìa cà phê bột ngọt. Cách
bạn đánh cho nấu thêm cho tan cái đường và bột ngọt này ra giùm mình ha. Các bạn bật bếp lên và nấu cho tan đường với bột ngọt nha. Một lát mình sẽ sử dụng nó. Và công việc kế tiếp là mình sẽ chuẩn bị giã chà bông. Và để làm cho nhanh thì các bạn nên sắp xếp sẵn hết, chứ đừng có để nó nguội thì mình làm nó sẽ khó ha các bạn ha. Đó các bạn thấy không, mình mới vừa đâm có chút xíu mà nó đã tơi ra hết rồi nè. Rồi bây giờ mình sẽ bỏ ra đây một lát nữa mình chà. Đó các bạn thấy không, mình giã xong mình cho vào trong cái rổ mình chà như thế này, nó bông lên rất là đẹp và làm cũng rất là nhanh luôn đó các bạn. Rất là bông, rất là tơi. Và cái sợi và chà bông dài nữa. Nếu như các bạn muốn sợi chà bông dài thì các bạn cắt cái miếng thịt cho nó dài ra một chút theo cái ý thích của mình. Và các bạn cứ thế tiếp tục mình giã cho hết đi ha. Các bạn có thể chà sau cũng được. Bây giờ các bạn tranh thủ các bạn đâm, thì thịt đang còn nóng nè. Đó, các bạn chỉ cần giã như thế này thôi, cũng không cần phải giã cho nó nhuyễn lắm. Mình để qua một bên và mình tiếp tục giã. Cái khi mà mình cắt thịt đó các bạn cắt miếng thịt càng nhỏ thì mình nấu nó sẽ nhanh. Nhưng khi nấu các bạn đậy nắp nồi lại và nấu nhỏ lửa. Nấu như vậy thì thịt nó mới mềm và mới thơm. Sau này chà bông mới để được lâu và mới ngon các bạn ha. Có rất nhiều bạn chia sẻ với mình là khi làm chà bông ngại nhất là giã bằng tay. Nhưng mà hôm nay mình chia sẻ đến các bạn cách làm chà bông giã bằng tay. Các bạn thấy không? Không có lâu phải không? Mình giã rất là nhanh. Mà để làm được nhanh như vậy là do cái cách nấu của mình. Mình nấu và mình giã ngay sau khi mình đưa chà bông ra. Đó các bạn thấy không? Chỉ mới có 15-20 phút thôi mà mình đã giã xong 1 kg thịt rồi nè. Hồi lúc nãy cái phần này là mình chà cho các bạn xem thử thôi. Rồi bây giờ bắt đầu mình mới bắt đầu chà nè. Sau khi giã hết rồi mình sẽ đem ra mình chà. Mỗi lần các bạn chà ít ít thôi ha. Nhiều quá nó có bung lắm, nó đầy rồi nó rơi ra ngoài. Các bạn chịu khó chà mạnh mạnh tay lên ha. Mình làm mạnh tay lên thì cái độ ma sát nó mạnh nó mới bung lên. Khi các bạn nấu thịt á, yêu cầu thịt nó phải mềm miếng thịt ra thì khi mình giã và mình chà nó mới bung lên các bạn ha. Đó, bung tơi, rất là tơi luôn nè. Đó, mình đã chà xong 1 kg thịt chà bông. Và bây giờ mình sẽ trộn. Đây là cái nồi nước thịt hồi nãy á, mình đã cho đường và bột ngọt vào đây rồi. Bây giờ mình sẽ cho thịt vào trong này để mình trộn lên. Nếu như mà các bạn mà thích ăn đậm hơn thì các bạn có thể cho thêm nước mắm cũng như là đường và bột ngọt
ở những vùng nào mà các bạn thích ăn ngọt đó thì các bạn có thể cho thêm đường. Bây giờ mình sẽ trộn lên ha, mình trộn đều lên. Đây là cái công thức mà mình chia sẻ với các bạn đó, ở cái mức độ trung bình, cũng như là nước mắm và đường, bột ngọt. Bạn nào mà muốn dùng đậm hơn đó thì cho nước mắm thêm dùm mình nha. Và lượng đường mình cho vô cũng vậy, ở cái mức độ ngọt vừa. Các bạn mà thích ăn ngọt thì cho thêm đường dùm mình nha. Đó, chà bông mình đã trộn đều và đã thấm gia vị rồi. Bây giờ mình sẽ đưa đi xào. Và trong cái quá trình mà trộn đó các bạn, nếu như mà các bạn muốn cho tơi thì cái cọng nào to các bạn có thể xé ra. Nhưng mà cũng còn tùy cái sở thích ha các bạn. Như mình lại thích ăn những cái cọng như vậy. Khi mà mình xào lên rồi mình ăn nó lại rất là ngọt, thơm và ngon, thích lắm. Thì khi mà trộn xong rồi á, các bạn có thể là cất ở trong ngăn mát tủ lạnh, rồi lúc nào rảnh mình đưa ra mình xào cũng được, không nhất thiết là mình phải xào liền. Bây giờ mình sẽ bắt đầu đi xào chà bông. Cái này các bạn có thể xào làm 2 mẻ thôi, mình có cái nồi lớn thì mình xào 2 mẻ thôi, mà các bạn mình chia ra tùy. Dụng cụ để xào thì các bạn có thể dùng nồi nhôm hoặc là chảo không dính cũng được các bạn ha. Khi mà các bạn để về cái nồi lên bếp thì mình để lửa lớn cho cái nồi nó nóng rồi á. Thì lúc mà bỏ chà bông vào rồi các bạn giảm lửa nhỏ vừa giúp mình. Nếu mà nhỏ quá chà bông không thơm đâu, nên là các bạn để lửa vừa thôi và mình đảo đều tay, đừng có để cho cháy ở bên dưới. Các bạn đừng có để cho cháy ở dưới đáy nồi như vậy nè nha các bạn. Nếu như mà trong quá trình các bạn xào á mà nó muốn cháy ở dưới đáy nồi thì lúc đó các bạn hãy tắt lửa đi và để cho nguội. Thì khi nguội rồi á, các bạn đảo nó sẽ tróc lên, đảo nhẹ tay thôi nó cũng sẽ tróc lên rất là bình thường. Rồi lúc đó là bắt đầu mình lại bật bếp lên và mình tiếp tục xào. Khi các bạn xào á, cái sợi chà bông nó ráo ráo, nó khô như thế này rồi á, nếu như mà mình muốn nó bung nhiều hơn thì các bạn sẽ cho vào rổ và mình chà tiếp các bạn ha. Mình cảm giác những cái sợi chà bông trong tay mình rất là mềm và mịn đó các bạn. Bởi vì cái độ bông nó đã bông lên đó cho nên là rất là mịn. Đó các bạn thấy không? Bây giờ và mình tiếp tục xào tiếp cho khô luôn đó thì sẽ rất là bung. Đây là các bạn, cái chà bông ở dưới nồi này là cái chà bông mình chưa có chà nè. Và cái chà bông ở trong rổ này mình mới vừa có chà mấy lần thôi mà nó đã bung lên như thế này rồi. Bạn nào mà thích bung thì các bạn cứ chà ha. Mình cũng chỉ chia sẻ thêm cho các bạn về cái cách làm cho chà bông nó bung lên thôi ha. Còn mình thì mình sẽ để như này và mình tiếp tục xào cho đến khi được luôn. Đây chà bông mình xào cũng đã được rồi đây. Nếu để biết như thế nào là được thì các bạn lấy cái tay các bạn thử bóp như thế này mà mình thấy nó dẻo dẻo và nó không còn cảm thấy ướt nữa là được thì các bạn tắt bếp đi. Không nên để khô quá như vậy chà bông ăn sẽ rất là khô và không ngon. Khi mà tắt bếp rồi thì các bạn cứ để ở trên bếp mình đảo thêm một lúc nữa. Rồi sau đó mình sẽ gắp ra dĩa. Đó các bạn thấy không, mình xào xong rồi mà ở dưới đáy nồi không hề bị dính luôn nè. Đó. Bây giờ mình sẽ cắt chà bông ra dĩa ha các bạn ha. Cái nồi nó cũng đã nguội và chà bông cũng đã khô hẳn rồi. Các bạn thấy cái chà bông của mình rất là bung và thơm. Màu cũng vàng đẹp. Mình làm bằng tay thôi đó. Mai mốt đây mình sẽ chia sẻ đến các bạn cái cách làm chà bông bằng máy để bán ha. Để tiện theo dõi thì các bạn bấm đăng ký kênh để đón nhận những video tiếp theo của mình nha. Đây là dĩa chà bông mình mới vừa xào xong này các bạn. Mình mới xào được một mẻ thôi, mình đưa ra đây để chia sẻ với các bạn. Chà bông rất là vàng, thơm. Nếu như các bạn đứng ở đây sẽ thấy được cái mùi thơm rất là quyến rũ, thơm lừng luôn. Và vàng, sợi thì bung. Chà bông này mà ăn chung với lại cháo trắng và cơm nóng hoặc là xôi rất là ngon. Trẻ em và người già thì các bạn có thể cắt nhuyễn ra, bởi vì người già và trẻ em thì thường răng yếu
mình cắt nhuyễn ra như vậy thì họ ăn sẽ thích hơn và dễ ăn hơn. Và hôm nay thì mình cũng chưa kịp chuẩn bị cháo và xôi, để hôm khác mình sẽ chuẩn bị cháo và xôi để ăn chung với chả bông nha. Mình vừa mới chia sẻ đến các bạn cách làm chà bông bằng tay mà không dùng máy, rất dễ, đơn giản, ai cũng làm được mà lại nhanh nữa. Cảm ơn các bạn đã xem và chia sẻ với mọi người cùng làm. Chúc các bạn thành công. Xin chào và hẹn gặp lại.